Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm qua thì mình về cái giống như bị trúng gió đó. Mình mệt quá, đâm ra mình có ăn miếng, sau đó mình có uống thuốc đó, thì đâm ra mình ngủ quên luôn. Mình không có làm video clip để gửi đến cho tất cả các bạn, thì mong tất cả các bạn thông cảm ha. Các bạn cũng biết được rằng là hiện tại bây giờ cái visa nông nghiệp đó, mình cũng đang đợi. Nói chung là mọi người đều phải đang đợi hết, và những cái thông tin về vấn đề visa nông nghiệp đó, hiện tại là vẫn chưa có một cái thông tin nào cả về vấn đề visa nông nghiệp. Nhưng mà là trong cái những video clip trước á, mà mình cũng muốn mình có chia sẻ với tất cả các bạn á, thì là dựa trên cái chương trình PALM của 10 quốc đảo Thái Bình Dương. Thì bởi vì cái chương trình PALM là một cái chương trình chính mà để tuyển chọn những cái công nhân từ 10 cái quốc đảo để mà bổ sung công nhân qua làm vấn đề nông nghiệp và nông trại cho nước Úc trong cái dịch Covid-19 đang bị thiếu người. Mà trước đây thì cái chương trình này đã có rồi, và đã có là tuyển người qua bên Úc làm việc cho cái ngành nông trại cũng như là cái ngành nông nghiệp của nước Úc. Nhưng mà bây giờ đã sáp nhập vô hai cái chương trình để mà đưa ra một cái chương trình PALM, để mà thống nhất một cái chương trình để mà vì có cái sự bảo vệ hơn cho những cái người công nhân khi mà qua bên Úc làm việc. Thì những cái tiêu chí của cái chương trình PALM mà mình đã có chia sẻ với cho tất cả các bạn rồi. Cái visa nông nghiệp này là nó sẽ dành cho 10 nước ASEAN, nhưng mà sẽ hỗ trợ đi song song với cái chương trình PALM. Bởi vì thí dụ như bây giờ là cái chương trình PALM là một cái chương trình chính, nhưng bên cạnh đó là nếu như trường hợp mà những cái công nhân của 10 quốc đảo mà thiếu, thì bên cạnh đó sẽ có một cái chương trình visa nông nghiệp để lấy công nhân của 10 nước ASEAN để hỗ trợ cho cái chương trình PALM của 10 quốc đảo, để mà bổ sung đủ cái nguồn lao động cho nước Úc, cho cái ngành nông nghiệp cũng như là ngành chế biến thủy hải sản cũng như là nông lâm nghiệp. Thì nước Úc muốn mở rộng thêm những cái chương trình những cái ngành nghề đó, cho nên là muốn thu hút tất cả những cái công nhân của 10 quốc đảo. Nếu như mà thiếu thì bên cạnh đó cũng sẽ có 10 quốc gia Đông Nam Á để mà bổ sung vô cho cái nguồn lao động của nước Úc. Hiện tại bây giờ thì chúng ta ai cũng không có biết được là cái visa nông nghiệp này với những cái điều kiện nó như thế nào, bao gồm tiếng Anh và độ tuổi. Nhưng mà để mà xét những cái điều kiện của cái visa nông nghiệp thì chúng ta sẽ nhìn trên cái điều kiện của cái chương trình PALM. Chúng ta nhìn trên cái điều kiện của chương trình PALM, bởi vì đó là một cái chương trình chính, và chương trình visa nông nghiệp là một cái chương trình bổ sung cho một cái chương trình của 10 quốc đảo này. Thì mình nhìn trên những cái điều kiện chính của cái chương trình PALM đó, thì mình có thể hiểu được rằng là cái chương trình visa nông nghiệp này nó cũng có cái sự tương đồng, và mình nghĩ rằng là nó cũng sẽ sau này nó cũng sẽ giống như vậy thôi, chứ không có gì khác biệt nhiều. Nếu có thì mình nghĩ cũng là một vài chi tiết, nhưng mà nếu mà gọi là một cái chung thì là mình nghĩ là cái visa nông nghiệp này nó cũng sẽ có sự tương đồng với cái chương trình PALM. Thì bây giờ cái sự thắc mắc của tất cả các bạn là cái gì? Xin lỗi các bạn, tiếng Anh và độ tuổi. Thì bây giờ là trên cái chương trình PALM các bạn cũng biết được rằng là họ có yêu cầu tiếng Anh. Có yêu cầu tiếng Anh là với cái trình độ hợp lý. Thí dụ như bây giờ bạn làm nông thì bạn cần những cái trình độ gọi là cơ bản, căn bản. Còn nếu như thí dụ như bạn làm một cái kỹ sư công nghiệp thì bạn không phải sử dụng một cái chương trình tiếng Anh cơ bản, mà bạn phải sử dụng một cái chương trình tiếng Anh dành cho một người kỹ sư nông nghiệp. Hoặc là bạn thí dụ như bạn đi về đánh bắt cá thủy hải sản. Thí dụ đánh bắt cá thủy hải sản, nhưng mà bây giờ giả sử bây giờ bạn phải biết về cái vấn đề tiếng Anh để bạn nói về cái vấn đề đánh bắt cá thủy hải sản, chứ bây giờ bạn phải học cái tiếng Anh chương trình, bạn phải biết cái tiếng Anh của cái ngành nghề đó. Đó là tại sao trong cái chương trình PALM này nó có một cái điều kiện là tiếng Anh hợp lý với cái công việc, hợp với cái địa vị của bạn
trong cái công việc đó, bạn kỹ sư, tiếng Anh của bạn phải trình độ kỹ sư. Bạn về giết mổ thì bạn phải biết được cái tiếng Anh về vấn đề giết mổ. Ví dụ vậy, bạn làm nông nghiệp thì bạn phải hiểu về cái tiếng Anh cơ bản của một người nông dân thôi. Còn những người nào làm kỹ sư rồi những về hóa chất thì các bạn phải biết tiếng Anh về những cái hóa chất của một người kỹ sư. Ok, thì mình nói như vậy để các bạn dễ hiểu. Rồi, cái điều thứ nhất là tiếng Anh thì các bạn biết là chắc chắn là phải có rồi đó. Theo mình nghĩ là chắc chắn là phải có. Thứ hai là cái độ tuổi thì bây giờ từ 21 tuổi trở lên. Theo mình nghĩ nó là như vậy. Bởi vì trên chương trình PALM nó là như vậy, thì mình dựa vô cái chương trình chính đã có sẵn và mình biết được là sau này cái visa nông nghiệp nó là sẽ là như vậy, và 90% nó là như vậy, mà để chắc chắn thì cũng phải đợi nó ra. Rồi, còn vấn đề chi phí thì mình không biết là nó cũng sẽ giống như những cái gì của chương trình PALM hay không, thì những cái video trước mình đã chia sẻ rồi. Ok, cái điểm chính mà ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với tất cả các bạn là gì? Trong bản khung sườn pháp lý cũng như những cái tiêu chí của cái chương trình PALM, nó có một cái điều là đáp ứng tiêu chí công cộng. Các bạn nên xem lại những cái khung sườn pháp lý mà cái video của mình đó mình có chia sẻ các bạn. Thì nếu bạn nào chưa có xem cái bản khung sườn pháp lý thì các bạn có thể click vô cái video clip mà mình để trên đây, các bạn xem lại cái bản khung sườn pháp lý ha. Ok, rồi cái điều mà đáp ứng những cái tiêu chí công cộng nó như thế nào? Bây giờ đơn giản là thí dụ bây giờ các bạn chỉ hiểu một cách bình thường là các bạn đi ra công cộng các bạn phải lái xe rồi cho nó đúng, rồi hoặc là đi theo đúng luật lệ giao thông hay như thế nào đó. Nhưng mà đó chỉ là một trên vô số điều khi các bạn bước ra ngoài xã hội, một quốc gia, một đất nước mà các bạn chưa hề biết điều gì. Thì hôm nay cái video clip này cũng muốn chia sẻ một số những cái điều để cho các bạn biết được rằng có những cái điều mà chúng ta cứ tưởng đó là những cái sự việc nó bình thường. Đó là những sự việc bình thường trong cái cuộc sống hàng ngày tại Việt Nam của các bạn. Đó là bình thường, nhưng mà khi mà các bạn bước qua một đất nước mới thì nó là một điều sẽ không bình thường chút nào. Vậy thì những cái điều đó là gì? Điều thứ nhất, những bạn nào mà ở dưới quê, những ở quê các bạn thường, hoặc là những dân Sài Gòn cũng vậy nữa, các bạn thường thích ăn tiết canh, rất là thích ăn tiết canh vịt, tiết canh heo, tiết canh gì đó, đại khái là tiết canh. Rồi các bạn đi qua bên đây các bạn làm việc, rồi các bạn biết là một cái nơi nào đó, một cái chỗ nào đó mà một người ở kia nó có bán một cái farm bán vịt, bán gà, các bạn mua về để các bạn làm tiết canh đi ha. Ok, rồi các bạn mua một con vịt về các bạn làm tiết canh. Các bạn nghĩ đó ở Việt Nam thì khi một cái tiệc, một cái lễ giỗ, các bạn bắt một con vịt, các bạn cắt cổ, các bạn làm tiết canh, cái đó là chuyện rất là bình thường. Nó không có cái gì mà phải là phải đắn đo và suy nghĩ. Nhưng khi tại nước Úc này các bạn mua một con vịt về các bạn cắt cổ, các bạn làm tiết canh. Thí dụ như bây giờ các bạn làm trong nhà không có ai biết thì không có sao. Nhưng mà nếu như một người hàng xóm hoặc thứ nhất hoặc một người Úc nữa mà họ biết cái điều đó, họ biết được cái điều đó, bạn bắt một con vịt về, bạn cắt cổ, bạn làm tiết canh, rồi họ biết cái điều đó, rồi sau họ sẽ báo cảnh sát. Cảnh sát sẽ tới gặp các bạn. Thứ nhất, có thể những người cảnh sát đó không du di cho bạn không biết, ok, họ cảnh cáo các bạn thôi. Nhưng mà những người cảnh sát khó, họ sẽ tịch thu cái con vịt đó, bởi vì họ không có dùng thùng rác mà họ tịch thu, bởi vì họ sợ các bạn khi họ đi rồi thì các bạn lấy ra các bạn ăn lại, họ sẽ phạt các bạn. Những người cảnh sát khó họ đúng thì họ sẽ phạt các bạn. Bởi vì sao? Bởi vì khi các bạn ăn như vậy ăn những cái tiết canh với những cái con vật sống như vậy thì khi các bạn bị một cái dịch bệnh gì đó, thì một cái bệnh gì đó mà cái bệnh đó có thể mà lây nhiễm cho cộng đồng, bệnh khi mà các bạn ăn vô, lỡ mà cái con vi khuẩn nó nằm trong cái máu mà các bạn ăn sống vô như vậy thì đâm ra các bạn bị bệnh, rồi bạn tiếp xúc với người này, tiếp xúc với người kia, rồi đôi khi cái hơi thở của bạn hoặc lời nói của bạn phát ra
khi cái nước bọt của chúng ta nó văng ra ngoài thì nó sẽ phát tán ra ngoài không khí, thì nó sẽ lây nhiễm cho cộng đồng. Chính vì vậy thì họ tuyệt đối không cho phép các bạn làm điều này. Cho nên các bạn cứ nghĩ là có sao đâu, mình dỗ mình tiệc thì mình cứ bắt con gà con vịt và mình cắt cổ mình làm tiết canh thôi. Nhưng ở nước Úc này điều này nó không có được như vậy. Các bạn không được làm như vậy. Mà khi các bạn làm điều đó thì lỡ như cái trường hợp mà một người hàng xóm các bạn biết được điều này báo cảnh sát, thì các bạn sẽ phạm vô một cái luật của chính phủ Úc không cho. Thứ nhất là trong cái video trước mình cũng đã nói các bạn rồi, chính phủ Úc luôn luôn bảo vệ động vật, cho nên là các bạn không được phép cắt một con vịt hoặc là một con gà, giết một con gà sống hay là một con vịt sống để mà các bạn ăn tiết canh hay như thế nào đó các bạn giết thì là không được ha. Mình cứ tưởng là Việt Nam đó là chuyện rất là bình thường, nhưng mà bên này thì không được. Rồi các bạn sẽ bị ghi vô trong cái tờ giấy record bạn bị vi phạm như vậy. Rồi ok thì đó là cái vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai là thí dụ như bây giờ các bạn đi chơi đi, các bạn đi một cái nhóm nào đó, các bạn đi chơi rồi các bạn đi tới một cái công viên đó, các bạn đi tới một công viên thì khi mà các bạn đi tới một công viên thì các bạn thấy là những cái con cá hoặc những cái con tôm ở những cái công viên được thả tự nhiên như vậy, thì các bạn bắt những cái con cá hoặc con tôm đó lên các bạn ăn. Thì các bạn biết á, là vừa rồi á, tại mình đọc một cái bài báo là những cái du học sinh người Việt Nam mình có 5 người 6 người gì đó đi vô một cái phạt công viên đó bắt tôm lên ăn. Các bạn biết là cái nhóm người đó bị phạt bao nhiêu tiền? 3 triệu đô. 3 triệu đô. Vậy thì bây giờ các bạn cũng không nên đi tới một cái công viên, trường hợp người ta thả cá, tôm hoặc những cái con sinh vật cho có một cái không gian tự nhiên cho những người ta tới thăm, người ta tới chơi, thì các bạn không được phép bắt những con cá hoặc con tôm đó lên để các bạn ăn. Cho nên đó, đây là cái điều thứ hai mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn, là các bạn không được phép bắt những cái sinh vật mà ở những công viên họ nuôi hoặc là họ thả tự nhiên, bởi vì điều đó là một trong những cái điều cấm tại nước Úc này. Điều thứ ba là gì? Điều thứ ba là khi các bạn đi ra một cái công viên chơi, các bạn cầm thấy rất là nhiều bồ câu, rất là nhiều bồ câu. Các bạn lấy bánh mì, các bạn thả bồ câu ăn. Chà, bồ câu này nấu cháo và roti ngon rồi nha. Bắt 2 con bỏ ở trong ba lô. Thí dụ không ai biết thì không có sao, nhưng mà một người nào đó biết, báo cảnh sát, và khi cảnh sát tới khám ra trong người các bạn bắt những con bồ câu tự nhiên, thì các bạn cũng sẽ bị vi phạm cái luật của nước Úc này. Cho nên đó là ở ngoài công cộng, bất cứ một cái sinh vật nào mà tự nhiên trong một cái môi trường tự nhiên thì các bạn chỉ ngắm nhìn, chơi đùa, nhưng không được phép bắt nữa. Điều đó là luật ở Úc họ không cho phép các bạn làm điều này. Cho nên đó là các bạn cứ tưởng rất là đơn giản. Thì ở Việt Nam gặp bồ câu lấy giàn ná ra bắn rớt con chim xuống rồi thế là làm roti, hoặc là thấy cá có tôm rồi đó các bạn câu lên bắt lên về nhà ăn. Các bạn nghĩ nó rất là đơn giản và bình thường, nhưng đó là tại Việt Nam. Nhưng còn ở đây những điều đó các bạn không được phép làm. Các bạn không được phép làm. Khi các bạn làm điều đó, thứ nhất các bạn sẽ bị phạt rất là nặng. Vụ 5 sinh viên đó, du học sinh đó bị phạt 3 triệu đô vì cái tội mà bắt những cái con tôm trong cái công viên đó lên để mà ăn. Các bạn thử nghĩ đi. Cho nên đó, mình ở đây mình cũng muốn chia sẻ những cái điều này để gửi đến cho tất cả các bạn, là bởi vì các bạn biết được rằng có những chuyện nó rất là đơn giản khi ở Việt Nam, nhưng mà khi ở Úc này nó không hề giống như ở Việt Nam. Rồi, thí dụ như một cái chuyện nữa, các bạn thấy là
các bạn thấy rác, lá cây. Và cái điều tiếp nữa là gì? Lá cây, rác. Ở nhà của mình á, các bạn thấy là thí dụ như các bạn gom rác, lá cây lại, các bạn đốt lên, đốt rác, đốt lá cây cho nó sạch thôi, cũng đâu có cái gì đâu. Ok. Nhưng mà ở bên đây á, nếu như các bạn cầm gom rác, lá cây các bạn đốt, rồi khi gió nó thổi, khói nó bay qua nhà hàng xóm, hoặc giả sử như bụi lửa nó bay qua hàng xóm biết được, hàng xóm sẽ báo police, thì điều gì nó sẽ xảy ra? Thứ nhất, cảnh sát tới. Thứ hai, cứu hỏa tới. Thứ ba, ambulance tới. Thì bởi vì người hàng xóm nói là cái nhà kế bên đang đốt lửa, nhà kế bên đang đốt lửa, bây giờ họ không cần biết các bạn đốt cái gì, nhưng mà họ nghe cái mùi khét, họ nghe cái mùi khói, họ thấy khói bay vô nhà họ, và họ nhìn qua họ thấy các bạn đang đốt lửa, thì chắc chắn họ sẽ báo cảnh sát. 3 số 0 họ sẽ bấm 3 số 0, và 3 cái xe, mỗi số 0 là mỗi xe, mỗi số 0 là mỗi xe cảnh sát, xe cứu hỏa nè, và xe cứu thương chạy tới nhà của bạn. Bạn vì đốt rác thôi, nhưng mà người ta thấy, người ta cứu hỏa, cảnh sát tới là chụp bạn liền, cứu hỏa là giấy đổ nước ra xịt cái đống đó liền, và thứ ba là bắt bạn liền. Thì các bạn cứ nghĩ đó là một cái việc rất là bình thường. Ở Việt Nam các bạn lấy chỗ ra các bạn quét rác, thì các bạn nghĩ cái chuyện rất là bình thường thôi, đốt cho nó sạch thôi, nhưng mà không được. Ở đây khi các bạn quét rác, các bạn hốt, các bạn bỏ một cái bao ni lông bự, rồi các bạn bỏ vô cái thùng rác, hàng tuần có xe tới đổ rác. Các bạn chỉ làm được như vậy thôi, chứ các bạn không được phép là đốt rác giống như ở Việt Nam. Thì đó là cái điều mà rất là khác biệt khi ở Việt Nam. Khi các bạn mình nghĩ đó là rất là bình thường, đó là cái chuyện rất là bình thường thôi, nhưng mà nó là rất bất bình thường khi tại ở đây. Và cái điều thứ 5 là gì? Điều cuối cùng mình cũng muốn chia sẻ các bạn. Giả sử như bây giờ các bạn đi đến nói chuyện với một người nào đó, ok, các bạn nói chuyện, các bạn gây gổ với nhau, ok, tôi với anh nói chuyện gây gổ với nhau, các bạn có thể là nói bất cứ cái gì, chửi bậy cái gì cũng được, nhưng các bạn không được phép là nói họ là nhục mạ họ. Và khi các bạn nói chuyện xong, hoặc là các bạn đi tới coi một cái việc, một cái người thổ dân đang nhảy múa đi, các bạn coi, hoặc là các bạn thấy một cái gì đó ngoài cộng đồng, các bạn coi, các bạn thấy không có hay, không có thích, nhưng mà thay vì không thích thì thôi các bạn bỏ đi, nhưng mà các bạn có một hành động là phun nước bọt bình thường thôi. Ở Việt Nam tôi nghĩ là cái chuyện đó rất là bình thường, nhưng mà khi một người khác thấy điều đó thì họ sẽ báo cảnh sát biết là bạn kỳ thị chủng tộc, bạn kỳ thị những người thổ dân, bạn kỳ thị những cái người mà đang làm những cái công việc cộng đồng, hoặc là vở diễn nào đó, hoặc là đang nói chuyện với bạn hay như thế nào đó, bạn có một cái thái độ kỳ thị, thì lập tức họ báo cảnh sát. Và khi cảnh sát tới là tin họ, bởi vì họ có những người khác nhìn thấy, thì họ sẽ báo cảnh sát biết, hoặc là họ có cái điện thoại, họ sẽ quay được điều đó, thì lúc đó các bạn sẽ bị phạt. Rồi, tất cả những cái gì nó còn rất nhiều trong cái cuộc sống mà ở Việt Nam chúng ta tưởng chừng như nó rất là đơn giản, nó rất là bình thường, nhưng mà khi ở bên Úc này mình nghĩ là cái sự này mình làm đó là một cái vô tình thôi. Ở tụi Việt Nam tôi bắt vịt, tôi cắt cổ vịt rất là bình thường, tôi không thích cái này, nó diễn dở quá, mình phun nước miếng rồi mình bỏ mình đi. Hoặc là các bạn thấy đốt rác rất là bình thường, hoặc những cái việc đó mà các bạn nghĩ ở Việt Nam nó rất là bình thường. Nhưng mà mình cũng muốn chia sẻ với các bạn là những cái điều này là những cái điều mà các bạn phải là không được phạm vào quy tắc cộng đồng. Nếu như cái điều này các bạn bị phạm thì chắc chắn là cái visa của các bạn khi đang làm sẽ bị ảnh hưởng. Có thể là họ sẽ hủy visa các bạn liền ngay cái thời điểm đó, sau khi phạt rồi sẽ hủy visa và cho các bạn về nước. Đó là cái chuyện thứ nhất. Nếu mà gọi là
Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai nữa là nếu như các bạn sau này các bạn làm rồi sau này họ xét vô thường trú dân các bạn thì họ thấy các bạn là không có một hành kiểm tốt hay như thế nào đó để họ xét vô thường trú dân. Chính vì vậy là mình hôm nay mình muốn chia sẻ cái video clip này để gửi đến cho tất cả các bạn về những cái điều mà các bạn tưởng chừng nó rất là đơn giản, nó rất là bình thường so ở Việt Nam, nhưng mà khi mà ở nước Úc này qua bên đây các bạn không hề, những cái điều đó nó không phải là bình thường và đơn giản như các bạn nghĩ. Nó không phải bình thường đâu. Bởi vậy tại sao mà trong cái bản khung sườn pháp lý nó có một cái điều là tôn trọng quy tắc cộng đồng. Đó, phải là theo cái quy tắc của cộng đồng. Thì điều này nó rất là quan trọng, bởi vì khi mà các bạn tham gia ra ngoài xã hội thì các bạn vô tình sẽ bị ảnh hưởng. Mình làm một cái hành động hoặc là làm một cái sự việc gì đó mình nghĩ nó tưởng chừng nó rất là bình thường, nhưng thực sự mình đã vi phạm vô một cái điều luật của một đất nước mà mình mới đến ở, mới tham gia, thì mình phải có cái sự cẩn thận, cẩn trọng trong tất cả những cái gì mà đôi khi mà chúng ta nghĩ đó là bình thường, nhưng mà ở một cái đất nước mà chúng ta mới vừa bước chân tới, chúng ta chưa biết gì hết, thì đó là một cái điều mà chúng ta sẽ bị vô tình, sẽ bị phạm vô trong cái điều luật đó. Bây giờ giả sử như các bạn thấy cái công viên ở đằng trước, bây giờ ở đây xung quanh các bạn thấy không có ai cả, nhưng mà ví dụ như các bạn tới đó chơi rồi, các bạn chơi xong đã rồi, các bạn phá hoặc là làm một cái điều gì đó, hoặc là các bạn làm một cái việc gì đó ngoài công cộng nó hư, thì ví dụ như mình không biết được ở gần đây có camera hay là cái gì hay không, thì vô tình ghi lại những cái hình ảnh đó của bạn, thì lúc đó là họ sẽ tìm ra các bạn và biết được các bạn đang ở đâu và làm gì, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái visa của bạn. Thì hôm nay mình cũng muốn chia sẻ những cái điều này để gửi đến cho tất cả các bạn, để các bạn hiểu được hơn rằng là những cái sự việc nó bình thường, rất đổi bình thường ở Việt Nam, mà đôi khi đó là những cái sự việc, những cái hành động chúng ta rất là hàng ngày có thể trải qua, hoặc là cuộc sống của chúng ta, nhà ta mỗi lần có tiệc có giỗ mình cũng hay làm như vậy, mình nghĩ nó rất là bình thường. Nhưng mà khi các bạn đặt chân tới một đất nước mới như vậy, mình chưa hiểu hết những cái luật pháp của họ, thì những cái điều đó vô tình sẽ gây ra các bạn sẽ bị phạm vô một cái lỗi của một cái đất nước mà chúng ta mới vừa tới sống và làm việc tại đây. Thì mình cũng chia sẻ một ít những cái thông tin như vậy để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Ok, thôi mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây, và chúc các bạn luôn được bình an, hạnh phúc trong cái cuộc sống, và ráng chờ đợi cái visa đồng nghiệp này tới ngày phát hành. Mình nghĩ nó cũng không có còn thời gian bao lâu đâu. Và các bạn nên nhớ là hãy học tiếng Anh để mà bổ sung vô. Nếu mà cái visa, mình nghĩ là nó sẽ cần tiếng Anh, visa nông nghiệp nó sẽ cần tiếng Anh, cho nên là các bạn hãy học tiếng Anh ha. Còn độ tuổi mình nghĩ là sẽ từ 21 tuổi trở lên. Thì những bạn nào mà có tiếng Anh rồi, độ tuổi các bạn trung bình, ok, thì các bạn bây giờ tập trung vô cái vấn đề là tìm hiểu cái nông nghiệp tại nước Úc để các bạn bổ sung cái kiến thức của mình. Khi cái visa nó phát hành, các bạn có thể tự tin mình đủ điều kiện, đủ đáp ứng mọi cái điều kiện của cái visa này nó yêu cầu. Thì chúc các bạn luôn sức khỏe và bình an trong cuộc sống ha. Mình cũng xin kết thúc video clip ở đây. Xin thân ái và chào tạm biệt tất cả các bạn ha. Bye bye.